Không. Em ơi, nhà em có cái máy thái chuối. Đâu em ấy? Máy ở đâu em? Máy kia kìa. Kẹt cái quạt gì không? Quay được. Ừ.
โอ้ยไป
oai quá nó kéo nó con khác nào cũng được. Bà ơi, cái máy thái chuối cháu bảo dưỡng xong rồi. Cháu về đây ạ. Cảm ơn con nhá. Vâng ạ. Em này có phải là cái cô gái hay đi xe máy không? Anh có cái máy đâu này? Anh mang đi em sửa đây. Em đi lấy nhá. Em có sửa được cái máy không? Này.
Cái này sửa được anh. Sửa được anh ạ. Đây đấy vào nhà của bác của anh. Bác ấy đi làm ăn sao rồi, lúc này không ai ở đâu. Cứ vào đây xem sửa được anh ấy. Đấy, thế xem sửa anh nhá.